tưởng lẩu Sabu thanh đạm lắm, mặn lòi lìa. Có nhất thiết phải mua dù không? Mưa to như thế không? Cũng to đấy, mưa nặng hạt lắm. Ngày hôm nay chúng mình sẽ di chuyển đến một thành phố cách Tokyo khoảng tầm hơn 2 tiếng, gần 2 tiếng đi Shinkansen, tên là Nagano, bắt đầu chuyến day trip đầu tiên của chúng mình. Đây rồi. Các thành viên trong tour đã có mặt đầy đủ, chuẩn bị lên đường đi ra ga để đi Shinkansen. Trời mưa ơi mưa. Trời mưa ơi mưa. Đây là những điều mà những bức ảnh không thể ghi lại được. Ôi em cầm được. Em cầm. Người lớn Pro Max, người lớn Ultra Extreme Pro Max của tôi. He he. Mua một đống đồ 7-Eleven để lên đây để ăn, giết thời gian. Tàu còn chưa khởi hành có khi ăn hết cả bim bim mất. Đói quá, có thực mới vực được đạo. Giờ đã đến Nagano và bây giờ sẽ phải đi ăn trưa một phát, xong rồi sẽ đi đến một cái rừng cây to đẹp. Đói quá. Ăn thịt nướng. Cô gái quay vlog nhưng mà không biết lịch trình là gì, chỉ biết là đến một chỗ có cây. Mày bớt, nói đúng còn nói to, rất mệt. Ăn set 5 loại thịt bò 2.900 yên. Mỗi miếng thịt bò cũng chỉ bé bé thôi nha, 5 miếng. Nhưng ăn cái thịt bò này lắm để ăn với cơm, sẽ nướng thịt bò lên mà ăn với cơm. Có thêm người yêu? Có nhiều người yêu? Ôi không có rồi. Thôi, you are the only one. Để lại. Đây thấy thằng kia chảy hết cả tóc, vẫn cứ ngồi ăn như bình thường. Vị nó còn free review cơm cơ. Các bạn ăn hết được bát đấy. Mềm lắm luôn. Nhưng mà thịt bò rau rất là mềm. 2.900 bao tiền nhỉ? 6 đô nhân 3 lên 6, 3, 18 đô bữa này cho một người tầm đấy. Xinh quá, tình hình là lại không lên được cái khu có cái cây, bởi vì là đi rất xa, đi 1 tiếng về 1 tiếng, mà phải leo lên 1 tiếng, leo xuống 1 tiếng. Mà ăn trưa xong đã là 1 giờ chiều, xe buýt muộn nhất là 5-6 giờ, thế à không thể nào mà kịp. Có khả năng thứ hai, có phương pháp thứ hai, đó là giải pháp thứ hai, đó là đi taxi, nhưng mà nghèo. Đi một chiều đã mất 1 man rồi nên cảm thấy đắt quá. Mấy hàng cây vô tri, lại không có tuyết phủ lên nên là thôi. Quyết định là đổi hướng đi ra một cái chùa ở ngay trong ở cách cái ga Nagano có 15 phút đi xe buýt. 10 phút đấy nhỉ? Nhanh lắm. Quay này giống ở Việt Nam ấy nhỉ, xinh vãi. Bao nhiêu? Em Golden này còn mặc kimono nữa chứ, trời ơi, các chị chưa ai được mặc kimono đâu đấy. Ôi rồi bà còn cặp trainer trên đầu nữa bà ơi. Thấy không? Ăn đi trái. Ăn không? Ăn đi. Lại gấu. Trong khi cái hình nó là cái con Kababibabobo này, Kababibobo. Capybara. Hình như thế sao ấy. Trầm vừa lắm một chút. Không chẳng có gì cả. Nhìn trông như một Trắng bông bông lan vậy. bông chấm sốt của ngon hơn ý.
Mua đi, có kem matcha đấy. Chắc em làm một cốc matcha đi. Matcha everyday. Sang người Nhật là matcha everyday. Tôi ở đây mà. Hello. Không có ôm nhiều à? Ok. Không sao hết. Ủa, Ăn cái kem ngọt xong cái matcha đắng hơi đắng. Chả có vị gì. cái này khác gì so với ấy? Khác gì với matcha Tokyo? Hay khác gì không? Có khác chứ, vì hôm qua là tao uống vị hạnh nhân, còn hôm nay tao uống vị bình thường. Nó khác gì với cốc của tao không? Có, cốc mày ngon hơn, cốc mày không ngon bằng. Cảm giác chả phải trên chuyện với ai. Phải, còn leo lên trên tầng 2 ở đây này. Baby ơi xinh cực, mấy cái con búp bê này xinh cực. 800 yên một con, xinh nhở. Mua về trưng bày không? Một 1001 lời ước đã được viết lên. Ố, tiếng Việt luôn mà. Mới này, ngày 22 tháng 3 năm 2026. Việt Nam luôn. Thật là thế. Thế em biết là gì không? Thanh tẩy. Ôi, quay cảnh của châm hương này. Sự tiêu cực hãy ra khỏi con người tôi, thích thấy hết sự tiêu cực. Được. Chị còn thấy nhiều. Được, cẩn thận cháy hết tóc. Thắp đi. Hello, ăn cú khoai lang nướng cho nó ấm người nè. Không nóng đâu. Thế á? Chả nóng gì, chỉ hơi ấm ấm thôi. Bé đôi cú khoai lang nướng ra. Không khác gì khoai lang Việt Nam. Về hình dạng. Đây cho bạn nửa cú khoai lang nướng. Không ăn được nửa cũ đâu. Thế phần ba cú. Đây không phải khoai mật. Tao tưởng nó phải mật cơ. Nhưng có vẻ bở bở. Ngon lắm, ngọt điên lên. Nhưng mà nó không phải kiểu ở trong nó không kiểu mềm mà ướt ấy. Nó vẫn khô. Xinh quá, con đường này quá xinh. Wow, cứ đi thẳng qua 5, 7, 10 cái đèn xanh đèn đỏ thì sẽ về đến khách sạn của chúng mình. Đi xe buýt nhanh lắm, 5 phút thôi, nhưng mà mình thích đi bộ 30 phút để còn tận hưởng cái bầu không khí này, sự yên bình này, sự sạch sẽ này. Con đường này đi bộ 30 phút nhưng mà từ nãy đến giờ chắc bọn mình phải đi gần cả tiếng rồi. Đi được một bước dừng chụp 3 cái ảnh. Mãi không về đến khách sạn. Đơn giản lắm, chắc đi từ đây đến tối là hết một ngày ở đây. Đây trip một ngày chỉ có thế thôi. Nắng và gió. Gió và nắng. Xa xỉ ở Mỹ. Đi bộ khắp nơi, đi bộ cả một con phố, đi bộ 30 phút là một điều cực kỳ xa xỉ. An toàn, sạch sẽ, không khí trong lành, đi bộ 100 điểm. Tối nhanh lên. Lẩu Nhật Bản.
trông nó cứ kiểu cứ phải tối tăm nhỏ. Không ăn được vì là không đặt bàn trước. Phun rồi, mặc dù là cả cái quán trông cũng chả có ai đóng. Nhiều khi chả muốn phục vụ cái bọn này. Thế rồi ăn gì rồi? Ê đi, thôi đi xuống bên dưới này xong rồi đi cái phố mà Gondor vậy nhá. Hàng ăn vừa rồi chắc là cao cấp, không check giá trước, vào có khi ú ra nhìn menu là nhìn view là chắc là khóc hết. Thôi đi ăn quán đó bình dân thôi, mình nghèo nghèo. Mình nhìn ảnh. Ui, đây là phố đèn đỏ đấy. Chúng tôi đi với một hy vọng đó là một quán không phải thịt nướng. Vòng cả cái thành phố này rồi nhưng mà vẫn phải quay lại đây ăn lẩu bởi vì là không tìm được hàng lẩu nào. Đây là Việt Nam. Tôi sợ quá. Tôi sợ vãi nồi. Dương cho một cái món khai vị. Không tàu phớ nhưng mà mặn bằng nước miso. Thì bảo giống như cái Đậu non nước miso. ăn một bát bỏ đường chấm ra đi cũng được. Mày ăn lửa khô rồi đi, người ta bỏ lõi đấy. Ok chứ. Chui thật cả mình. Tí há mồm ra. Ăn thử xem. Salad. Salad kimchi. Nhưng mà lẩu chỉ 2 người thôi mà nên là tao nghĩ là các bạn có thể cân được. Ok. Là hôm nay tao mới vừa bảo món ngày thứ 2 rồi cũng hơi khó nghĩ rồi đấy. Chỉ có ramen này, xong thịt nướng rồi, xong rồi lại sushi. Nói chung là đến Kyoto tao chỉ biết là còn cơm lươn để tao còn biết là muốn ăn nữa, còn đâu là không còn Là chịu đấy, là chịu đấy. Nướng thật, tại vì chắc là kiểu nó cái này giá như thật là giá đấy thì thịt nướng là bởi vì là ở đây nổi tiếng bò Wagyu. là bò Kobe mình không có ăn được à? Kobe không có. Kobe cũng nổi. Xem có giòn không? Cũng giòn ở ngoài, mềm ở trong. Chỗ của nó là gà trắng nhưng mà nó làm cái sốt gì màu đen lên ý. Là đặc biệt ở cái khu này đấy, mày ăn thử đi. Đậm đà. Tàn màu này á? Không phải đâu. Không biết. Không biết. Nhưng mà không bị hắc đúng không? Bị hắc á? Không hắc. Hạt tiêu sao, hạt tiêu xay đâu. Phải luyện tập để nói với cả nhân viên. Ogananika Amanasunaka. Tao chỉ nghe tất cả. Không nghe thấy gì thêm. Oganinani. Do we still have any dish? One hot pot, right? Nabe. Shabu-shabu. Shabu-shabu. Yeah. A little bit more. Okay. It's okay. Bánh xèo Hàn Quốc. Ăn thử đấy các bạn. Sao tự dưng cho rúm lông lên đây? Dâu tôm à? Tự dưng cho dâu tôm lên đây làm gì? Ui, thật là nhiều rau. Cho bà nhá. Thịt đấy thịt lợn. Thịt như thế, thịt lợn Màu này. lôi gì? Nhìn chung lẩu đúng kiểu basic nhở? Rau và thịt. Để cho biết. Nói tiếng Nhật cho. Tưởng muốn chơi lên. Eo ơi, thề luôn. Tưởng lẩu Sabu thanh đạm lắm, mẹ mặn lòi lìa. Nó gọi là gì nhỉ? Treo đầu dê bán thịt chó à? Không cần phải chấm luôn ý, mặn vãi nồi luôn ý. Để sau. Ui, Thế gọi đó luôn. eo ơi, như thịt xào, thịt kho ấy. Nói đi bạn. Quá mặn. Lửa bốc lên tay. Mày có thể thuyết minh rõ ràng hơn được không? Ui. Hai giống nhúng vào đây ăn được tao cũng để chúng mày. Nước lọc thôi mà. Đun lên mà. Đun lên sôi mà. Đúng rồi như vậy.
Nhà có ruby mà. Đây bình thường mà, đây nước lọc thôi mà. Nước lọc thôi mà. Quá mặn, phải đổ thêm 2 cốc nước lọc vào để gọi là cân bằng lại cái độ muối ở trong này để ăn nốt cái đĩa thịt này, bởi vì lúc đầu định bỏ rồi. Sau khi nhìn thấy cái bill hơn 1 man 11.000 lại phải nghĩ ra 100.000 cách để giải cứu đĩa thịt và giải cứu ví tiền, đừng để tiền rơi. Ok. Hello. Ê, cốc takeaway ở đây đáng yêu.